màn song ca của Đàm Tùng Vận và Cung Tuấn tại gala chào đón mùa xuân một khoảnh khắc vừa rực rỡ vừa dịu dàng. Sự xuất hiện đồng thời của Đàm Tùng Vận và Cung Tuấn tại gala Tết Nguyên đán Trăm Hoa là một khoảnh khắc tuyệt vời, một sự kết hợp thần kỳ thực sự. Khi giai điệu tuổi trẻ vang vọng khắp sân khấu, hai nghệ sĩ với giọng hát trong trẻo và mạnh mẽ đã hòa quyện hoàn hảo những câu chuyện thời gian với niềm đam mê tuổi trẻ. Màn trình diễn của họ dường như mở ra cánh cửa thời gian tuổi trẻ, từ những thời đại khác nhau chồng chéo trong ánh sáng và bóng tối, sự ngây thơ của quá khứ và sự điềm tĩnh của hiện tại trò chuyện giữa các nốt nhạc thấm đẫm từng lời ca với hơi ấm của thời gian. Dưới ánh đèn sân khấu, họ không chỉ là những ca sĩ mà còn là những người kể chuyện về những câu chuyện tuổi trẻ. Sự ngọt ngào của Đàm Tùng Vận mang một chút kiên cường, trong khi sự tươi sáng của Cung Tuấn ẩn chứa chiều sâu. Sự va chạm của hai phẩm chất này giống như hai mặt của tuổi trẻ, cả sự rực rỡ của việc trưởng thành hướng về phía mặt trời và sự sáng suốt có được sau khi vượt qua giông bão. Trong những bài hát của họ, chúng ta nghe thấy chính mình mãi mãi đam mê và mãi mãi tiến về phía trước. Khi nốt nhạc cuối cùng tắt dần, điều còn lại trên sân khấu không chỉ là một màn trình diễn xuất sắc, mà còn là một lời chúc phúc chân thành, mong rằng dù bao nhiêu năm đã trôi qua, chúng ta vẫn giữ được ánh sáng trong mắt và ngọn lửa trong tim. Trong năm mới, hãy tiếp tục là những người trẻ tỏa sáng ấy, biến tuổi trẻ không chỉ là một kỷ niệm, mà là một quá trình không ngừng nghỉ. Mỗi năm, gala chào đón mùa xuân luôn là nơi khán giả chờ đợi điều gì đó đặc biệt. Ánh đèn, pháo hoa, những ca khúc mang sắc xuân, nhưng năm ấy, điều khiến người ta nhớ nhất lại không phải là sân khấu lớn nhất, không phải là tiết mục đông người nhất, mà là một màn song ca. Đàm Tùng Vận và Cung Tuấn đứng cạnh nhau dưới ánh đèn xuân, giữa hàng nghìn khán giả, giữa tiếng nhạc mở đầu dịu nhẹ như làn gió đầu năm. Và từ khoảnh khắc ấy, một dư âm bắt đầu lan ra. Sân khấu gala được thiết kế như một khu vườn mùa xuân. Hoa đào trải dọc hai bên, đèn lồng đỏ treo lơ lửng, phía sau là màn hình LED tái hiện khung cảnh trời chiều cuối năm. Khi tên hai người được xướng lên, khán giả không ồn ào quá mức, họ vỗ tay nhưng có chút tò mò rõ rệt. Đàm Tùng Vận bước ra trước, trang phục màu pastel nhẹ, tóc buộc thấp, nụ cười dịu như ánh nắng đầu xuân. Cung Tuấn xuất hiện sau đó vài giây, vest sáng màu, thần thái điềm tĩnh nhưng không lạnh. Khoảnh khắc hai người đứng cạnh nhau, khán giả nhận ra ngay đây sẽ không phải là một màn biểu diễn phô trương, nó sẽ là một bản hòa âm mềm. Ca khúc được chọn là một bản tình ca mang hơi hướng xuân, không quá bi lụy, không quá sôi động. Đàm Tùng Vận cất giọng trước, giọng cô không quá dày nhưng có độ ấm vừa phải, kiểu giọng khiến người nghe cảm thấy gần. Khi đến đoạn Cung Tuấn nhập vào, giọng anh trầm hơn, tạo thành một nền vững cho phần cao của cô, không phải sự đối chọi, mà là sự nâng đỡ. Ở những đoạn hòa âm, hai giọng không cố lấn át nhau, chúng hòa vào nhau như hai dòng nước, không ai mạnh hơn ai, nhưng cùng tạo thành một mặt hồ yên. Có những màn song ca được dàn dựng kỹ lưỡng đến từng ánh nhìn. Nhưng ở đây, ánh mắt giữa Đàm Tùng Vận và Cung Tuấn không quá nhiều, chỉ vài lần chạm nhẹ, một lần khi đến đoạn điệp khúc, một lần khi tiếng nhạc lắng xuống. Chính sự tiết chế ấy lại khiến khán giả cảm thấy chân thật hơn. Họ không cố tạo phản ứng hóa học, họ chỉ tập trung vào bài hát, và chính sự tập trung đó lại vô tình tạo nên một bầu không khí rất riêng. Sau khi tiết mục kết thúc, không có màn pháo hoa quá lớn, không có tiếng hét bùng nổ kéo dài, chỉ là một tràng pháo tay đều nhưng rất lâu. Khán giả không đứng dậy ngay, họ vẫn ngồi như muốn giữ lại âm thanh vừa rồi thêm một chút. Trên mạng xã hội, ngay tối hôm đó, từ khóa về màn song ca bắt đầu leo lên top tìm kiếm. Nhưng điều thú vị là người ta không bàn quá nhiều về đẩy thuyền, họ nói về sự hòa hợp của giọng hát, cảm giác xuân rất đúng tinh thần, không khí ấm áp mà tiết mục mang lại, đó là kiểu tiếng vang không ồn ào nhưng lan rất xa. Có 3 lý do rõ ràng. Thứ nhất, sự tương phản dịu dàng, Đàm Tùng Vận mang đến năng lượng tươi sáng, mềm mại, Cung Tuấn mang đến sự điềm tĩnh và chiều sâu, hai màu sắc không trùng lặp nhưng khi đặt cạnh nhau lại cân bằng. Thứ hai, không khí mùa xuân đúng nghĩa, mùa xuân không chỉ là pháo hoa và tiếng cười lớn, mùa xuân còn là sự bắt đầu nhẹ nhàng, và tiết mục ấy mang đúng tinh thần đó, không quá sôi động, không quá phô diễn kỹ thuật, chỉ là hai người đứng cạnh nhau hát về hy vọng. Thứ ba, tâm lý khán giả trưởng thành, khán giả của gala xuân không chỉ có fan trẻ, có cả những người đã đi qua nhiều mùa xuân, và với họ, một tiết mục yên ấm đôi khi đáng nhớ hơn một tiết mục bùng nổ. Đàm Tùng Vận và Cung Tuấn đã chạm vào nhóm khán giả đó, khi rời khỏi ánh đèn, hai người cúi chào nhau rất lịch sự, không có cử chỉ thân mật quá mức, không có hành động gây hiểu lầm, chỉ là một cái gật đầu như hai nghệ sĩ công nhận nhau. Chính sự chuyên nghiệp ấy khiến khán giả càng tôn trọng màn song ca hơn. Có những tiết mục khiến người ta nhớ vì sự hoành tráng, nhưng có những tiết mục được nhớ vì cảm giác. Nhiều năm sau, khi nhắc đến gala mùa xuân năm ấy, người ta vẫn nhớ hai người đứng giữa hoa đào, một bản song ca nhẹ, một không khí rất ấm, không cần cao trào, không cần câu chuyện bên lề, chỉ là một tiết mục đúng lúc, đúng tinh thần. Đoạn kết khi mùa xuân ở lại trong âm nhạc, mùa xuân luôn đi qua,
đèn sân khấu rồi sẽ tắt, hoa đào rồi sẽ được dọn xuống, khán giả rồi sẽ trở về cuộc sống thường ngày, nhưng có những giai điệu ở lại lâu hơn một mùa. Màn song ca của Đàm Tùng Vận và Cung Tuấn không phải là điều ồn ào nhất của năm đó, nhưng nó là điều ấm nhất, và trong những ngày đầu năm, được nghe một bản hòa âm như vậy đôi khi đã là một lời chúc tốt đẹp rồi. Trên sân khấu lớn như gala mùa xuân, mọi chuyển động đều được phóng đại, một cái nghiêng đầu, một lần chạm mát, một bước tiến nửa nhịp đều có thể trở thành tâm điểm. Vì vậy, điều đáng chú ý ở màn song ca của Đàm Tùng Vận và Cung Tuấn không phải là họ nhìn nhau bao nhiêu lần, mà là họ chọn nhìn nhau vào lúc nào. Một, ánh mắt tiết chế nhưng đúng điểm rơi, phần lớn thời gian, cả hai hướng ánh nhìn ra khán giả. Đó là lựa chọn của nghệ sĩ chuyên nghiệp, ưu tiên khán giả, ưu tiên bài hát, nhưng ở những đoạn chuyển giọng khi giai điệu hạ xuống trước điệp khúc, Đàm Tùng Vận có một lần khẽ quay sang, không phải nhìn lâu, chỉ đủ một nhịp, ánh mắt ấy không mang ý nghĩa lãng mạn phô trương, nó giống như một sự xác nhận đến đoạn của anh rồi. Cung Tuấn đáp lại bằng một cái gật rất nhẹ, chỉ ai xem kỹ mới nhận ra, chính sự tinh tế đó tạo nên cảm giác ăn ý thật sự. Không phải ánh nhìn kéo dài mà là ánh nhìn đúng thời điểm. 2. Khoảng cách giữa hai người, họ không đứng quá sát, giữa hai người luôn có một khoảng cách vừa phải, đủ để tôn trọng không gian cá nhân nhưng cũng đủ gần để tạo thành một khung hình hài hòa. Khoảng cách ấy nói lên nhiều điều, họ không cố tạo cảm giác thân mật, họ đặt trọng tâm vào âm nhạc, họ để bài hát là nhân vật chính, và chính điều đó lại khiến khán giả cảm thấy dễ chịu. Không gượng, không diễn quá mức, không lạm dụng tương tác để gây hiệu ứng. 3. Cử chỉ tay, sự hỗ trợ vô thức ở đoạn cao trào. Khi Đàm Tùng Vận lên nốt cao, Cung Tuấn không nhìn thẳng vào cô, anh hơi xoay người về phía khán giả, nhưng bàn tay nắm micro lại siết nhẹ hơn, một phản xạ rất tự nhiên, giống như một sự cổ vũ âm thầm. Ngược lại, khi anh vào đoạn trầm sâu hơn, cô đứng yên hơn, giảm bớt chuyển động để không lấn khung hình. Đó không phải là sự tính toán lộ liễu, mà là cách hai người biết nhường nhịp cho nhau. Ngôn ngữ cơ thể ấy nói rằng chúng ta không cần nổi bật cùng lúc, chỉ cần cùng hoàn thành bài hát. 4. Nụ cười cuối tiết mục, khoảnh khắc cuối cùng khi tiếng nhạc lắng xuống, cả hai cùng quay về phía nhau trong một nhịp rất ngắn. Không phải cười rạng rỡ, chỉ là một nụ cười nhỏ, như hai người vừa hoàn thành một thử thách chung. Đó là nụ cười của sự công nhận, và chính nó khiến khán giả cảm thấy màn song ca này không chỉ là hai cá nhân đứng cạnh nhau, mà là một sự kết hợp thực sự. Phản ứng của fan trên mạng xã hội đêm hôm đó, nếu sân khấu là nơi mọi thứ diễn ra trong vài phút thì mạng xã hội là nơi dư âm kéo dài suốt đêm. Ngay khi tiết mục kết thúc, các đoạn cắt ngắn bắt đầu được chia sẻ. Hashtag liên quan đến màn song ca leo lên top tìm kiếm chỉ sau chưa đầy 1 giờ. 1. Fan trẻ cảm xúc bùng nổ, fan trẻ phản ứng nhanh và trực diện, họ hợp quá, ánh mắt đó là gì vậy, đứng cạnh nhau nhìn rất xuân. Những đoạn video zoom cận ánh nhìn, khoảnh khắc gật đầu, nụ cười cuối tiết mục được cắt ra và lặp lại nhiều lần. Fan phân tích từng khung hình, từng nhịp quay camera, sự phấn khích lan rất nhanh. 2. Fan trưởng thành phân tích tinh tế hơn, trong khi đó fan trưởng thành lại viết những bài dài hơn. Họ không tập trung vào đẩy thuyền, họ nói về cách hai giọng hòa quyện, sự tiết chế trong biểu diễn, tinh thần mùa xuân mà tiết mục mang lại. Có người viết điều mình thích nhất không phải ánh mắt mà là cách họ không cố tạo ánh mắt. Bình luận ấy nhận được rất nhiều lượt đồng tình. 3. Khán giả trung lập công nhận sự chuyên nghiệp, không chỉ fan, nhiều khán giả trung lập cũng chia sẻ cảm nhận. Họ nhấn mạnh tiết mục dễ nghe, không bị lấn át bởi dàn dựng quá mức. Hai nghệ sĩ giữ được sự cân bằng. Chính sự đồng thuận từ nhiều nhóm khán giả đã khiến màn song ca này có tiếng vang bền hơn, không chỉ là fan thích mà là người xem công nhận. 4. Đêm kéo dài hơn vì một tiết mục đêm đó mạng xã hội không ngủ sớm, những đoạn clip được chỉnh màu lại, những bản audio được tách riêng để nghe kỹ hơn. Fan viết cảm nhận dài như một bài tản văn. Có người nói mình không ngờ một tiết mục xuân lại khiến mình nghe đi nghe lại nhiều vậy. Đó không phải là sự bùng nổ kiểu viral ngắn hạn, mà là một làn sóng cảm xúc kéo dài. Đoạn khép của đêm ấy, khoảng gần sáng, tần suất bài đăng bắt đầu chậm lại, nhưng những bình luận vẫn tiếp tục xuất hiện. Màn song ca ấy không tạo ra tranh cãi lớn, không tạo ra drama, nó tạo ra một cảm giác chung, ấm, và có lẽ trong một đêm chào xuân, điều đó đã là đủ.